Anh trai thi đỗ vào Đại học Thanh Hoa. Bố mẹ hàng năm đều cho anh ấy rất nhiều tiền học phí để làm nghiên cứu. Nhưng chỉ có tôi biết, anh trai thực ra ngay cả trường cao đẳng tệ nhất cũng không thi đỗ. Nào ngờ khi tôi nói ra sự thật, anh trai tức giận và xấu hổ đã lập tức quay lại giết tôi. Sau khi tôi tái sinh, tôi quyết định lạnh lùng nhìn anh trai giả vờ học ở Thanh Hoa. Thực tế thì đang đánh bạc và mắc nợ trực tuyến, nhưng bố đã tát anh trai một cái, đồ bất hiếu. Cậu đừng diễn nữa. Thấy vậy, tôi ngơ ngác. Kiếp trước đâu có cảnh này. Tôi đã tái sinh về thời điểm anh trai Lý Diệu Tổ vừa nhận kết quả kỳ thi đại học. Anh ta chụp màn hình điểm số và đăng vào nhóm gia đình, nói rằng mình đạt 700 điểm. Thanh Hoa hay Bắc Đại tùy chọn. Nhóm gia đình đùa nhau chúc mừng. Đúng là con trai duy nhất của dòng họ Lý chúng ta đời này. Đúng là đàn ông có tài năng học tập. Nói đến chuyện học, con trai vẫn có tố chất hơn hẳn. À, còn điểm của Lý Tình thì sao? Chẳng phải cô bé luôn học giỏi sao? Có người thân thích trong nhóm còn tắc tôi, định xem tôi bị cười nhạo. Còn tôi, nhìn thấy cảnh tượng quen thuộc, bỗng nhiên nhận ra mình đã tái sinh. Nghĩ đến những đau khổ kiếp trước, tôi rùng mình. Lúc này, mẹ gọi tôi, Lý Tình. Chú của con hỏi con trong nhóm đó, sao con ngồi đây ngẩn người thế? Anh trai cũng cười, đừng nói là thi quá kém rồi. Không dám nói chứ gì, bố thì trầm mặt xuống. Tôi đã nói rồi, con cái tâm lý không ổn định. Bình thường thi tốt thì có ích gì. Không như Diệu Tổ, vững vàng giữ phong độ. Tôi cảm thấy buồn cười. Tôi còn chưa nói gì mà. Sao mọi người lại chắc chắn rằng tôi thi kém chứ? Dù con có thi tốt đến đâu, có bằng được 700 điểm của Diệu Tổ không? Đây chính là mức điểm có thể chọn Thanh Hoa hay Bắc Đại tùy ý đấy. Tất nhiên là không bằng anh trai rồi. À đúng rồi, sao không thấy văn phòng tuyển sinh của Thanh Hoa hay Bắc Đại gọi tới? Họ đáng lẽ phải tranh giành rồi chứ? Lý Diệu Tổ đột nhiên cứng đờ, liền vội vàng giải thích, Thanh Hoa đã gọi cho tôi từ lâu rồi. Tôi đã xác nhận sẽ vào Thanh Hoa. Nghe xong lời này, mẹ tỏ ra tiếc nuối, Diệu Tổ à, con còn trẻ, không hiểu chuyện. Mẹ nghe nói Thanh Hoa và Bắc Đại tranh giành học sinh rất dữ dội. Thanh Hoa đã đưa ra điều kiện gì cho con? Con đưa điện thoại cho mẹ. Mẹ phải giúp con thương lượng kỹ càng. Đúng lúc này, điện thoại bàn trong nhà reo lên, mẹ lập tức nhấc máy. Chắc chắn là Thanh Hoa gọi tới rồi. Nói xong, bà nhấn chế độ loa ngoài. Xin chào, đây có phải nhà họ Lý không? Chúng tôi là ban tuyển sinh của Đại học Bắc Đại. Vâng, đúng rồi, tiếc rằng con trai nhà tôi đã đồng ý vào Thanh Hoa rồi. Nhưng nếu các vị cấp học bổng toàn phần cho con trai tôi, cũng không phải không thể cân nhắc. Phía bên kia đột nhiên cắt ngang. Xin hỏi, con trai nhà bạn có phải tên là Lý Tình không? Cả nhà lập tức im lặng. Giáo viên tuyển sinh bên kia bắt đầu giới thiệu. Lý Tình là học sinh khối xã hội. Đại học Bắc Đại của chúng tôi có nền tảng nhân văn sâu sắc. Với điểm số của Lý Tình, tất cả các ngành đều tùy cậu chọn. Và trong suốt thời gian học, chúng tôi miễn phí ăn ở hoàn toàn. Mẹ tôi vẫn không chịu bỏ cuộc. Còn con trai tôi, Diệu Tổ thì sao? Giáo viên tuyển sinh im lặng một lúc. Xin lỗi, cô Lý. Lý Diệu Tổ không có trong danh sách của chúng tôi. Lần này, mẹ tôi sững sờ. Tôi liền giành lấy ống nghe. Thầy ơi, chào thầy, em là Lý Tình. Em sẽ đăng ký vào trường. Cảm ơn thầy đã gọi tới. Chỉ là bên này em còn chút việc gia đình cần xử lý. Không làm phiền thầy nữa. Nói xong, tôi trực tiếp cúp máy. Mẹ rất tức giận, con giành chết tiệt này. Sao mày dám cúp điện thoại của Bắc Đại? Ta còn chưa hỏi rõ chuyện của Diệu Tổ nữa. Người ta đã nói rõ là không có tên trong danh sách. Anh trai nói Thanh Hoa đã nhận rồi. Vậy thì cứ yên tâm chờ Thanh Hoa thôi. Mẹ tôi càng băn khoăn hơn, nhà mình Diệu Tổ đạt 700 điểm mà. Sao lại không có tên trong danh sách của Bắc Đại? Lý Diệu Tổ vội vàng giả vờ khó chịu. Mẹ ơi, mẹ đừng nghĩ nữa. Dù sao Thanh Hoa cũng sẽ nhận con. Con quan tâm đến Bắc Đại làm gì? Bố tôi cũng đồng tình, Diệu Tổ nói đúng. Chúng ta cứ chờ giấy báo nhập học của Thanh Hoa là được. 2 tháng sau, bố mẹ tổ chức cho Lý Diệu Tổ một buổi tiệc lớn để ăn mừng việc anh ấy thi đỗ. Hiện trường còn treo băng rôn, viết rằng nhiệt liệt chúc mừng Lý Diệu Tổ, hậu duệ đời thứ của dòng Đại học Thanh Hoa tuyển thẳng. Hàng xóm và người thân đua nhau đến chúc mừng. Cảnh tượng vô cùng náo nhiệt, nhưng cũng có người thân thắc mắc. Con bé Lý Tình kia chẳng phải cũng thi đỗ Bắc Đại sao? Thanh Hoa và Bắc Đại đều là những trường đại học hàng đầu cả nước mà. Sao không thấy treo băng rôn gì cả?
Mẹ tôi tỏ ra khinh thường, nó chỉ là con gái. Phước đức không đủ, không thể hưởng được phước lớn như vậy. Lúc này, tôi ngồi ở một góc, không nói lời nào. Bên cạnh, chú tôi toàn thân nồng nặc mùi rượu. Nói, theo tôi, nói về học hành, con trai vẫn hơn hẳn. Học lực của con trai có tiềm năng phát triển lâu dài. Vì chú tôi làm kinh doanh, nên khi chú lên tiếng, mọi người lập tức im lặng. Rồi chú nhìn về phía tôi. Các người đừng nhìn Lý Tình học giỏi từ nhỏ. Nhưng học văn thì có ích gì? Ra xã hội vẫn phải dựa vào toán lý hóa để kiếm tiền. Được vào Bắc Đại coi như là may mắn lắm rồi. Để tôi nói cho mà nghe. Diệu tổ nhà ta tuy khởi đầu chậm, nhưng đầu óc thông minh. Ôn tập 3 tháng đã đạt 700 điểm. Đây là vừa có thực lực, vừa có vận may. Lời tâng bốc của chú được mọi người hưởng ứng nhiệt liệt. Ngay cả tôi cũng bật cười. Ai biết được đứa con mà cả gia tộc kỳ vọng, Lý Diệu Tổ. Kỳ thi đại học chỉ đạt 235 điểm. Còn Lý Diệu Tổ thì tỏ ra ngại ngùng. Chú à, đó là lịch sử đen tối của cháu. Toàn bộ bị chú lôi ra hết rồi. Điều này có gì phải ngại đâu. Diệu Tổ, năm sau thằng em họ cũng lên lớp 12 rồi. Cậu chia sẻ cho mọi người phương pháp học tập của cậu đi. Thế là Lý Diệu Tổ bắt đầu nói dài dòng, kể về sự vất vả khi chép đề. Nói xong, thậm chí anh ta còn khóc. Đôi khi tôi thực sự cảm thấy học hành rất khổ cực. Nhưng nghĩ đến bố mẹ, tôi lại tiếp tục cố gắng. Bố mẹ cũng bị cảm động, cùng nhau lau nước mắt. Kiếp trước, tôi không chịu nổi màn diễn của Lý Diệu Tổ, nên đã công khai phản bác anh ta. Kết quả là bị bố mẹ đuổi ra ngoài. Một miếng cơm cũng không được ăn. Vì vậy lần này tôi chỉ cúi đầu ăn cơm. Họ nói gì, tôi cũng mặc kệ, nhưng em họ tôi lại chất vấn. Nhưng thầy giáo chúng tôi từng nói, chép đề là việc làm kém hiệu quả. Nếu không cần thiết thì đừng làm. Lý Diệu Tổ nghe xong liền sững người, nhưng nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Thầy giáo các cậu cũng tốt nghiệp từ Thanh Hoa à? Nghe nói cậu học khối xã hội mà. Hiện tại học khối tự nhiên mới có tương lai. Huống hồ một đứa con trai như cậu sao lại học khối xã hội chứ? Trong lớp có ai gọi cậu là đàn bà không? Nếu có thì nói anh sẽ giúp cậu trả thù. Em họ tức giận ngay lập tức. Chưa từng có ai gọi tôi là đàn bà cả. Anh họ là người đầu tiên đấy. Nói xong, cậu ấy định vung nắm đấm để lý luận với Lý Diệu Tổ. Nhưng trước tiên bị bố mẹ kéo lại. Đoạn nhỏ này nhanh chóng lắng xuống. Mọi người lại nâng ly và tiếp tục ăn uống. Đột nhiên có người hò hét, đưa giấy báo nhập học của Diệu Tổ và Lý Tình ra. Cho mọi người xem thử đi. Cũng để mọi người cùng hưởng niềm vui. Kiếp trước, tôi rất muốn chứng minh bản thân, nên ngoan ngoãn đưa giấy báo nhập học ra. Tuy nhiên, Lý Diệu Tổ cố tình đổ rượu lên đó. Suýt khiến tôi không thể nhập học. Điều này cũng thu hút sự chú ý của mọi người. Không ai để ý kỹ đến giấy tờ giả trị giá 3.000 tệ của anh ta. Vì vậy lần này tôi khiêm tốn nói, anh nói đúng. Học khối tự nhiên mới có tương lai, còn tôi học khối xã hội mà. Mọi người hãy xem giấy báo nhập học của Thanh Hoa đi. Trong tiếng hò reo của mọi người, Lý Diệu Tổ buộc phải lấy ra. Cẩn thận chút nhé. Làm bẩn rồi không biết có ảnh hưởng đến việc nhập học không? Người thân trong gia đình chăm chú nhìn vào giấy báo nhập học của Lý Diệu Tổ. Họ quan sát kỹ lưỡng. Đột nhiên, một người họ hàng tinh mắt hét lên. Ê, sao chỗ này lại không đúng thế? Lý Diệu Tổ sợ hãi, vội vàng nhìn kỹ lại. Hóa ra trên mã số có một chấm đen, che mất một phần con số. Họ hàng bắt đầu bàn tán xôn xao. Giấy báo nhập học của Thanh Hoa. Sao in ấn lại thô sơ thế này? Chắc là do lỗi in thôi. Các người xem, con dấu này chẳng lẽ còn giả được sao? Đừng cứ làm bộ ngại ngùng nữa. Làm gì có chuyện đó. Thực ra, đây là khi tôi ôn bài đại học 2 ngày trước. Không cẩn thận làm rơi bút. Mực văng lên đó, mọi người lập tức tin sái cổ. Con cảm thán Lý Diệu Tổ chăm chỉ như vậy. Đúng là sinh viên Thanh Hoa. Bố mẹ đứng bên cạnh cũng ưỡn ngực đầy tự hào, vẻ mặt kiêu hãnh vô cùng. Còn tôi ngồi ở góc khuất, ăn uống thỏa thuê. Ăn ngon lành không thể tả. Thực ra, tôi sớm phát hiện ra lỗ hổng trong giấy báo nhập học rồi. Nhưng nếu vạch trần ngay lúc này, thì làm sao mà xem tiếp màn kịch hay đây? Sau buổi tiệc mừng, bố mẹ đề nghị đưa Diệu Tổ đến Thanh Hoa nhập học. Mẹ cả đời chưa từng đến Bắc Kinh. Nhưng Lý Diệu Tổ tỏ ra rất khó chịu. Con đã trưởng thành rồi. Việc nhập học đơn giản như vậy, cần gì bố mẹ phải đi cùng? Đến lúc bạn bè nhìn thấy, chẳng phải sẽ nghĩ con là đứa trẻ chưa dứt sữa sao? Mẹ lại đề xuất, vậy bố mẹ không vào trong được không? Chúng ta chụp ảnh gia đình trước cổng trường là được. Nhưng Lý Diệu Tổ vẫn từ chối. Không cần đâu mẹ.
Vé máy bay cho cả nhà chúng ta đắt lắm. Huống hồ giá cả ở Bắc Kinh rất cao. Khách sạn gần Thanh Hoa một đêm tới 1.000 tệ. Bố mẹ đều là công nhân bình thường, tiết kiệm cả đời. Nghe mức giá này, họ giật mình, tôi liền thêm dầu vào lửa. Không sao đâu, chúng ta có thể đi tàu sớm một ngày, ngủ một giấc. Sáng hôm sau là tới nơi. Làm xong thủ tục thì về, không cần ở lại qua đêm. Bố nghe xong có chút động lòng. Không sao, vậy chúng ta... Lý Diệu Tổ thấy vậy nổi giận. Nếu muốn đi thì đi với Lý Tình. Dù sao con cũng không muốn bị bạn bè gọi là đứa trẻ chưa dứt sữa. Nói xong, anh ta cáu kỉnh đóng sầm cửa phòng. Bố mẹ tất nhiên không muốn tốn tiền để đi cùng tôi. Vì vậy việc này cũng không được nhắc đến nữa. Còn tôi quan sát tất cả, lặng lẽ chờ đợi. Dù sao lúc này Lý Diệu Tổ vẫn chưa nhiễm thói xấu đánh bạc. Vạch trần quá sớm thì không còn thú vị nữa.